Sau đây là loạt vụ việc đang gây chú ý trên mạng xã hội những ngày gần đây, được tổng hợp và bình luận trên kênh tin hôm nay. Shipper đứng hình vì khi mở hàng ra, bên trong chỉ có một cục gạch. Bị cắm sừng, thanh niên liền xuống tay làm 2 người tử vong. Hy hữu, bố để quên con trong ô tô làm bé ra đi mãi mãi. Gặp cướp có súng, tài xế đạp ga thoát thân trong gan tấc. Vợ vừa về nước 5 ngày, bị chồng cũ xuống tay không qua khỏi. Tuồn thịt lợn bẩn vào trường mầm non, 3 đối tượng bị bắt. Tàu hỏa đang chạy thì bốc cháy dữ dội khiến hành khách hoảng loạn. Sau đây là thông tin chi tiết, mời mọi người cùng theo dõi. Shipper đứng hình vì khi mở hàng ra, bên trong chỉ có một cục gạch. Nam tài xế suýt mất trắng gần 1 triệu đồng chỉ vì một đơn hàng cốt tưởng chừng bình thường. Em dí từ nãy giờ á. Để chưa người ta xét cho anh làm để chờ xíu công an xuống giờ. Điện chưa? Ai điện chưa? Thôi ngồi xuống ngồi xuống đây. Em bảo ngồi nó không chụp rồi nó bỏ chạy đó. Ngồi yên đó đi, con cứ ngồi yên. Chị không phải đâu. Bao nhiêu người đây con không. Nó lừa đảo tụi em cực lắm á. Con cứ ngồi yên đó đi. Được. Con ngồi yên ở đây. Ở đây là em cô lớn con cũng không trả ai sẽ nào như thế nào. Con không có được làm gì bao nhiêu người. Mày cho anh rồi mày. Vô trong là đây không chạy. Mày hai anh em chạy thấy mẹ dí cắt giùm mày nữa. Ý là bị 2 phát à? Gì? 2 người à? 2 đơn à? Ba người tới cái là nó không nhận nó bà phải bảo nó lừa ấy tôi nó nghi rồi. Đi có gì công an cứ giải quyết, quýnh nó hỏi chạy án mẹ. Bây giờ mấy anh em xuống đây chờ đi. Thủ đoạn không mới nhưng vẫn có người dính, kẻ gian tự tạo đơn trên hệ thống, chọn giao hàng thu tiền hộ rồi yêu cầu shipper ứng tiền trước khi nhận. Số tiền hiển thị trên app thường vài trăm đến vài triệu đủ để nhiều người chủ quan ứng trước cho nhanh. Nhưng vấn đề nằm ở chỗ, thông tin người nhận toàn số ảo. Gọi không được, nhắn không xong. Shipper nhận hàng, chạy đi giao, tới nơi thì thuê bao không liên lạc được. Mở ra kiểm tra bên trong chỉ có đúng một cục gạch. Tiền đã ứng coi như bay sạch nếu không kịp nhận ra. May cho trường hợp này, nam tài xế đã từng nghe anh em trong nghề cảnh báo chiêu trò này trước đó. Thấy có mùi sai, anh lập tức quay đầu lại điểm gửi hàng và phối hợp tóm luôn đối tượng. Tôi nghĩ là mày nó đi trong hẻm ra, tôi đợi 5 phút tôi gắn tôi đợi nó ra luôn mà. Cái cô cà phê cô nói mẹ em nó 3 người dính rồi, 3 người ấy rồi. Cô phải đâu? Cô cà phê đầu hẻm đây nè cô. Quán 175 á hả? Ừ. À, quán 175 hả con? Rồi mày con nóng nó lừa anh em tụi con cực lắm. Tuy nhiên, nhiều người cho rằng những vụ như thế này không phải lúc nào cũng xử lý dứt điểm. Không ít trường hợp vẫn phải tự xử lý, thậm chí mất tiền oan. Anh em chạy cốt được khuyến cáo, đơn nào bắt ứng tiền cao, thông tin mập mờ, khu vực giao vắng tốt nhất né sớm. Chỉ cần lơ là một chút thôi là mất tiền như chơi. Bố để quên con trong ô tô làm bé ra đi mãi mãi. Một sự việc đau lòng vừa xảy ra tại Nghệ An khiến nhiều người không khỏi bàng hoàng. Sáng ngày 16 tháng 4, một người bố đưa con gái hơn 2 tuổi đi học như thường lệ. Tuy nhiên, sau đó lại chạy thẳng đến cơ quan mà quên mất con vẫn còn trên xe. Chiếc ô tô đỗ ngoài trời, cửa đóng kín suốt nhiều giờ. Bên trong là một đứa trẻ còn quá nhỏ, không ai biết, không ai hay. Đến khoảng 14 giờ, khi phát hiện sự việc, người bố hoảng loạn đưa con đi cấp cứu, nhưng đã không kịp. Một sai sót tưởng chừng nhỏ, nhưng hậu quả là điều không thể cứu vãn. Phóng viên nhìn thấy con ruồi rõ ràng ở trong cái bao thịt của anh đấy. Đây. Vụ tuồn thịt lợn bẩn vào trường học, buồn nhất lúc này lại là chú mèo. Đang từ mèo có chủ, ăn uống đủ đầy, sống chill mỗi ngày. Tự nhiên một ngày lên TV cùng chủ, rồi quay xe cái thành mèo vô gia cư. Tôi cũng rất là kỹ tính ở trong việc này, bởi vì nấu ăn nó là một trong những đặc thù, ngành đặc thù, nên tôi rất kỹ tính. Con mèo, anh nuôi nó ở đây à? Phải đâu, nó chạy vào đây như thế nào đấy. Đây là cái khay thức ăn rồi là cái chậu đấy là để vệ sinh phân mèo còn gì. Cả cái xương gì nó tha ra đây này. Sao cái mì gạo này nó không có nhãn mác về nguồn gốc xuất xứ rồi không có thành phần hay hạn sử dụng gì vậy anh? Thì bây giờ mình làm cái hợp tác xã ấy, thì người ta chỉ đóng gói cho mình như này thôi. Đóng gói cho mình. Cái hợp tác xã này là hợp tác xã mì của Ngày 17 tháng 4, cơ quan chức năng đã khởi tố, bắt tạm giam 3 bị can liên quan đến vụ cung cấp thực phẩm vào trường mầm non tại Thái Nguyên. Trong đó có Nguyễn Văn Thành, 50 tuổi, chủ cơ sở thực phẩm, người từng được nhiều người gọi là ông chú kỹ tính. Cùng bị bắt còn có Nguyễn Thị Tâm, 45 tuổi, nguyên hiệu trưởng trường mầm non Nam Hòa và Trần Thị Hằng, 44 tuổi, kế toán của trường. Theo điều tra ban đầu, các đối tượng liên quan đến hành vi đưa, nhận hối lộ trong việc cung cấp suất ăn cho học sinh, nguồn thực phẩm không đảm bảo, thậm chí thịt lợn nhiễm bệnh. Vụ việc khiến nhiều người lo ngại về chất lượng bữa ăn học đường. Nhưng điều khiến dân mạng bàn tán nhiều nhất lại là con mèo của ông chú.
Vừa về nước 5 ngày, người phụ nữ gặp chồng cũ rồi xảy ra bi kịch, chỉ một cuộc gặp sau ly hôn, nhưng kết thúc lại quá đau lòng. Một vụ việc nghiêm trọng vừa xảy ra tại Hà Tĩnh khiến nhiều người không khỏi bàng hoàng. Tối ngày 16 tháng 4, một người phụ nữ vừa từ nước ngoài trở về chưa đầy một tuần đã có cuộc gặp với chồng cũ để nói chuyện sau ly hôn. Địa điểm là khu vực gần nhà người thân, phường Hà Huy Tập. Ban đầu chỉ là trao đổi, nhưng không khí nhanh chóng trở nên căng thẳng khi hai bên xảy ra tranh cãi. Mâu thuẫn leo thang và rồi mọi thứ vượt khỏi kiểm soát. Người chồng cũ sau đó đã dùng hung khí mang theo trong người tấn công, khiến nạn nhân gục tại chỗ. Dù được đưa đi cấp cứu ngay sau đó, nhưng người phụ nữ đã không qua khỏi do vết thương quá nặng. Gây án xong, đối tượng rời khỏi hiện trường, nhưng nhanh chóng bị lực lượng chức năng truy tìm và bắt giữ khi đang lẩn trốn gần khu vực xảy ra vụ việc. Được biết, hai người đã ly hôn từ trước. Nạn nhân vừa trở về nước được vài ngày thì xảy ra sự việc đau lòng. Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra, làm rõ nguyên nhân. Một cuộc gặp tưởng để giải quyết chuyện cũ lại kết thúc theo cách không ai ngờ tới. Đêm gặp xe lạ chặn đầu, tài xế đạp ga thoát thân trong tích tắc, chỉ cần chậm 1 giây, chưa biết chuyện gì xảy ra. Một tài xế vừa trải qua tình huống khiến nhiều người nghe xong phải rùng mình. Khi đang chạy xe ban đêm trên tuyến Hà Tiên, Campuchia, bất ngờ một ô tô phía sau vượt lên, ép đầu rồi dừng lại giữa đường. Ngay sau đó, hai người đàn ông bịt kín mặt bước xuống, tiến lại gần với vật giống súng trên tay. Không khí lúc này cực kỳ căng thẳng. Không chần chừ, tài xế quyết định đạp ga lao thẳng, thoát khỏi tình huống nguy hiểm trong tích tắc. May mắn là không có chuyện xấu xảy ra. Tuy nhiên, sự việc là lời cảnh báo cho nhiều tài xế, đi đêm, đi đường vắng chỉ cần một tình huống lạ là phải cực kỳ tỉnh táo. Ghen tuông, nam thanh niên xuống tay khi gặp người yêu đi cùng người mới, chỉ 2 câu nói, nhưng kết cục là hai người không qua khỏi. Nghe tin người yêu có người mới, Đạt không giữ nổi bình tĩnh, lập tức cầm hung khí đi tìm cho ra lẽ. Trong lúc chạy khắp nơi, Đạt phát hiện cô gái đang đi cùng người yêu mới. Không nói nhiều, anh ta xuống xe, tiến lại gần hỏi một câu ngắn gọn, sao em làm vậy? Chưa kịp để cô gái lên tiếng, người đi cùng đã xen vào, sao là sao? Chỉ vài câu qua lại, nhưng mọi thứ vượt khỏi kiểm soát. Ngay sau đó, cả hai đã không qua khỏi. Tôi giúp anh em rồi kia, tôi tôn trọng anh em mà đồ má. Tụi mày chơi độ sống điếm đồ má, tụi mày mà phản tao độ, tao ghét chuyện đó rồi phản độ, phản tao rồi bắt buộc mà tao phải làm gì thôi. Phản con cặp ba rồi phản. Lần mà tao thích chơi lục đời. Mày tâm người ta gì đụng má mẹ mày sao? Đụng người ta gì là chết đó bà. Đụng ra bên hông mà không biết nó sống hay không nè. Không biết có chết không, tại vì nãy tôi đâm thằng nào bọn nó sáng tôi nhém chứ đâm cái cổ lên bụng. Đụng ngay đi, đi ngồi hú đi ngồi. Bây giờ tôi mới chạy xuống chạy lại, tôi mới ngửa tay chân hết, bây giờ đang vòng vòng rồi mấy anh em bước cuối nè. Chạy. Vụ việc được cho là xảy ra tại khu vực Dương Tơ, Phú Quốc. Hiện lực lượng chức năng đang vào cuộc điều tra, làm rõ toàn bộ nguyên nhân. Câu chuyện khiến nhiều người bàng hoàng, bởi chỉ từ chuyện tình cảm cá nhân lại dẫn đến hậu quả không thể cứu vãn. Tàu Hà Nội, Hải Phòng bốc cháy giữa đường, khói lửa bốc cao, phải dừng khẩn cấp. Sáng ngày 17 tháng 4, một chuyến tàu khách trên tuyến Hà Nội, Hải Phòng bất ngờ gặp sự cố nghiêm trọng khi đang di chuyển, khiến nhiều người thót tim. Cháy tàu luôn. Kia là khoang hàng khoang khách rồi, yêu ơi. Cháy đen xì. Chắc đang tách cái kho nhiên liệu ra chẳng hạn. Đừng tách cái này ra đây này. Ui giời. Tách cái rời cái này kho sơn. Có nghĩa là tách để cái khoang cháy để. Khoảng 10 giờ, tàu LP6 đang chạy thì bất ngờ bốc khói dữ dội từ 2 toa phía sau. Chỉ ít phút sau, lửa bùng lên, lan nhanh từ toa số 15 sang toa 16. Đáng nói, thời điểm xảy ra sự cố, 2 toa này không chở hành khách. Tuy nhiên, khói đen cuồn cuộn bốc lên giữa hành trình vẫn khiến tình huống trở nên cực kỳ căng thẳng. Khi tàu đi qua khu vực cầu Phú Lương, thành phố Hải Dương, lửa bắt đầu lan rộng. Nhân viên trên tàu lập tức dùng phương tiện tại chỗ để dập lửa, nhưng do vật liệu dễ cháy, ngọn lửa không thể khống chế hoàn toàn. Không còn cách nào khác, đoàn tàu buộc phải dừng khẩn cấp ngay trên đường ray. Một quyết định nhanh được đưa ra, tách rời 2 toa đang cháy khỏi đoàn tàu để tránh cháy lan toàn bộ. Ít phút sau, lực lượng phòng cháy chữa cháy có mặt, khống chế đám cháy. Theo thông tin ban đầu, nguyên nhân có thể liên quan đến hệ thống điều hòa gặp sự cố. Các toa còn lại không bị ảnh hưởng, nhưng toàn bộ hành trình buộc phải tạm dừng. Hành khách sau đó được bố trí phương tiện khác để tiếp tục di chuyển. Sự việc khiến nhiều người không khỏi bàng hoàng, bởi đây là tuyến đường sắt huyết mạch, mỗi ngày có lượng lớn hành khách qua lại.
Chuỗi vụ việc trên cho thấy nhiều tình huống bất ngờ trong đời sống, từ lừa đảo tinh vi, mâu thuẫn tình cảm, tai nạn gia đình cho tới sự cố giao thông, chỉ một phút chủ quan cũng có thể dẫn đến hậu quả lớn. Cảm ơn mọi người đã luôn ủng hộ và theo dõi kênh tin hôm nay. Đừng quên like và đăng ký kênh để xem thêm nhiều video hơn nha.